Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn một bài học mới nữa, đấy là về chủ đề reverb. Và chủ đề reverb vẫn là một chủ đề rất là hot và rất là đáng quan tâm trong mix nhạc. Hiện nay thì xu hướng âm nhạc của Việt Nam ngày càng thay đổi và chúng ta có xu hướng là theo trào lưu phong cách mix nhạc của nước ngoài rất là nhiều. Chúng ta có thể thấy những bài nổi tiếng đều có những cách mix nhạc khá là giống âm nhạc nước ngoài bây giờ. Tức là người ta dùng rất ít reverb, tức là dùng reverb như không dùng vậy. Tức là khi nào thì những câu hát cần có nó và khi nào thì những câu hát không cần nó. Đấy, thì đó là một cách rất hay để cho bài hát không bị nhòe, không bị loang, mà những cái đuôi câu hát vẫn tỏ ra rất là lồng lộng và rất sáng, rất đẹp, rất có độ sâu lắng. Thì đấy là một trong những cái cách mà rất hay của người nước ngoài người ta làm. Thì đó là cách mà mình phải là xử lý hiệu ứng trước reverb, hiệu ứng sau reverb. Từ đó thì mình có thể là tự động hóa luôn cái chuỗi hiệu ứng đấy. Từ đó mình sẽ automation cái chuỗi reverb đấy, lúc nào cần tác động tới câu hát và lúc nào không. Thì đấy là một quá trình là tự động hóa. Như thế thì bài hát vẫn rất là rõ ràng, không bị nhòe, vẫn có độ sâu lắng khi cần thiết. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một trong những cách như thế. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách mix reverb để bài hát thú vị hơn, rõ ràng hơn, nhưng những cái đuôi reverb vẫn lồng lộng và có độ sâu. Tức là cứ mỗi lần thì cái chữ cuối cùng của câu nó sẽ vang nhiều hơn các chữ khác, tạo một cảm giác không gian rõ ràng hơn nhưng vẫn có chiều sâu. Thì bây giờ mình sẽ nghe một đoạn nếu như chưa làm gì. Hôm mùa thu, từng hàng cây nhẹ ru buông lá xuống mặt hồ sao sóng. Em cầm tay anh dạo trên con đường xanh, anh hát vu vơ về những giấc mơ. Em lặng im, hạnh phúc ngập tràn trái tim, em ước phút giây này là mãi mãi. Ok, khi nghe như thế này thì vocal vẫn khá là nhiều reverb. Trong một bài hát chuyên nghiệp thì thường có xu hướng là có reverb nhưng cảm giác như không có reverb vậy. Nhưng bên cạnh đó thì những cái đuôi vẫn có một điểm nhấn, không gian được reverb lấp đầy. Thì cách thực hiện như sau. Đầu tiên chúng ta sẽ cho một cái EQ vào. Thì mình sẽ lâu cắt đi khoảng tầm 300 Hz. Mình lâu cắt cái đoạn tần số 300 này. Mình đặt cái EQ đầu tiên và cắt tần số 300 này với mục đích là để cái tiếng reverb được gọn gàng, vẫn có không gian nhưng nó không bị nhòe trên bản mic. Sau đó mình muốn cái reverb này sáng một xíu thì mình sẽ thêm một cái saturation. Mình thêm cái 550 của bộ Waves luôn. Thì trong cái này mình sẽ lâu cắt, mình sẽ cắt đi tần số thấp, tần số dưới 300 400 Hz và mình cắt đi 2 decibel. Tương tự thì tần số mid ở tầm 1,5 Hz này mình cắt đi 2 decibel. Sau đó mình sẽ bỏ lên đó là một cái reverb, thì mình sẽ dùng reverb của bộ Waves luôn. Ở cái reverb này, ở time reverb mình sẽ để khá là cao một tí xíu, để tầm 3 giây. Diffusion mình để max luôn. Và mình lại lâu cắt ở cái EQ trong reverb này khoảng 200 Hz. Rồi bây giờ chúng ta nghe thử khi không có EQ và saturation và khi có nó. Khi không có. Hôm mùa thu, từng hàng cây nhẹ ru buông lá xuống mặt hồ sao sóng. Và khi có nó.
Hôm mùa thu, từng hàng cây nhẹ ru buông lá xuống mặt hồ sao sông. Các bạn có thể nghe thấy khi mình bật và tắt như vậy thì các bạn có thể nghe thấy rất rõ là khi mình dùng thêm EQ và saturation thì tiếng reverb nó không bị nhòe, nhưng khi tắt đi thì tiếng reverb khá là nhòe và dơ. Rồi việc tiếp theo mình muốn cho cái reverb này nó bay bổng, nó lồng lộng hơn, mình sẽ sử dụng một cái multiband và sử dụng chức năng expand lên. Mình dùng cái multiband của bộ Waves luôn. Ranger này bạn có thể đẩy lên trên và chọn chế độ Expander. Khi các bạn bật vào chế độ Expander này, Ranger này bạn tăng lên thì có nghĩa là tức là khi nào lớn thì nó sẽ lớn hơn nữa. Tức là mỗi lần reverb nó lớn thì nó sẽ lớn hơn nữa. Những cái đuôi của reverb sẽ còn lớn hơn nữa. Hôm mùa thu, từng hàng cây nhẹ ru buông lá xuống mặt hồ sao sông. Đấy, các bạn có thể thấy là cái thanh này mỗi lần nó hát những cuối câu nó sẽ đẩy lên, tức là nó đẩy cái đuôi reverb lớn hơn nữa. Sau đó các bạn cho những thứ này chạy qua một cái com C2 và chúng ta sẽ com nhẹ. Tức là chúng ta sẽ com nhẹ lại tất cả những thứ trên để mọi thứ để được gắn kết hơn. Tiếng reverb nó không bị loang và bị nhòe. Hôm mùa thu, từng hàng cây nhẹ ru buông lá xuống. Sau đó mình lại expander một lần nữa. Và cái này là cái expander xuống, tức là để cho những cái đuôi reverb không bị nhòe nhây. Tức là khi đuôi reverb nhỏ xuống thì expander này có nhiệm vụ đẩy xuống nhỏ hơn nữa. Mình cũng dùng một cái multiband của Fab Filter luôn. Các bạn cũng chọn chế độ expander, nhưng mà lần này cái drain này các bạn không đẩy lên mà các bạn sẽ đẩy xuống. Tức là nó nén xuống, những âm thanh nhỏ thì nó còn nhỏ hơn nữa. Tức là những cái đuôi reverb ở những cái đoạn nhỏ thì nó sẽ nhỏ hơn nữa để tạo không gian cho vocal. Hôm mùa thu, từng hàng cây nhẹ ru buông lá xuống mặt hồ sao sông. Các bạn để ý những cái đuôi reverb từng hàng cây nhẹ ru nó rất là lồng lộng và bay. xuống mặt hồ sao sông. Em cầm tay anh dạo trên con đường xanh, anh hát vu vơ về. Các bạn để ý những cái đuôi reverb nhé, nó rất là lồng lộng, nó rất là bay. Nhưng trước những cái đuôi đó thì những câu hát vẫn rõ ràng, không bị nhây. Sau đó mình lại dùng cái EQ này để cắt cho nó gọn lại một lần nữa. Mình dùng tiếp 550 của bộ Waves tiếp. Và mình sẽ cắt ở tần số 400 và cắt 2 dB. Tương tự ở tần số 1500 mình sẽ cắt xuống 2 dB. Hôm mùa thu, từng hàng cây nhẹ ru buông lá xuống mặt hồ sao sông. Em cầm tay anh dạo trên con đường xanh, anh hát vu vơ về những giấc mơ. Sau đó mình sẽ dùng cái Emic của A1 để làm rộng cái reverb này hơn. Mình sẽ cắt nó đi tầm 300 Hz. Hôm mùa thu, từng hàng cây nhẹ ru
mặt hồ sao sóng. Em cầm tay anh dạo trên con đường xanh, anh hát vu vơ về những giấc mơ. Em lặng im. Sau đó mình sẽ sử dụng chức năng Automation tự động hóa. Và sau đó mình sẽ sử dụng chức năng Automation để tự động hóa những cái đuôi được vang hơn. Mình chỉ cho vang ở những cái đuôi thôi. Các bạn có thể bật vào chức năng Automation này. Hôm mùa thu từng hàng cây. Đấy, chúng ta đã có mùa thu từng hàng cây. Chúng ta chỉ tự động hóa những cái đuôi của reverb. Hôm mùa thu từng hàng cây nhẹ ru, từng hàng cây nhẹ ru. Các bạn chỉ Automation những cái đuôi. Hôm mùa thu từng hàng cây nhẹ ru. Hôm mùa thu từng hàng cây nhẹ ru. Hôm mùa thu từng hàng. Hôm mùa thu từng hàng cây nhẹ ru. Hôm mùa thu từng hàng cây nhẹ ru. Buông lá xuống mặt hồ, buông lá xuống mặt hồ, buông hồ. Buông lá xuống mặt hồ sao. Buông lá xuống mặt hồ sao sóng. Hôm mùa thu từng hàng cây nhẹ ru. Buông lá xuống mặt hồ sao sóng. Sao sóng. Sao sóng. Sao sóng. Sao sóng. Đấy, các bạn cứ làm thế cho mình từ đầu đến cuối như thế. Các bạn cứ căn vào những cái đuôi của câu hát, các bạn tự động hóa cho nó để cái đuôi được lồng lộng hơn, cái đuôi có độ vang hơn, độ sâu hơn. Nhưng những câu hát trước đó lại không bị nhòe. Cả bài hát, tổng thể bài hát nghe rất rõ ràng, nhưng chỉ có những cái đuôi nghe nó lồng lộng hơn, nó có độ sâu, độ nhấn hơn. Công việc của các bạn là cứ làm thế từ đầu đến cuối cho mình thôi. Các bạn thử nghe thử khi đã có Automation. Hôm mùa thu từng hàng cây nhẹ ru. Buông lá xuống mặt hồ sao sóng. Hôm mùa thu từng hàng cây nhẹ ru. Buông lá xuống mặt hồ sao sóng. Đấy, thì mình đang làm hướng dẫn cho nên mình cũng làm rất là nhanh nên chưa được đẹp. Nhưng mà nếu như mà các bạn có thời gian thì các bạn có thể là trau chuốt cái Automation này. Các bạn có thể căn chỉnh nó phù hợp hơn với cái tiếng vang. Đấy, các bạn vừa nghe và vừa căn chỉnh thì nó sẽ ok hơn. Thì đấy là một bài mà mình hướng dẫn các bạn về cách sử dụng reverb, sử dụng các effect để mix reverb và cách Automation tự động hóa reverb cho bài hát được có độ sâu lắng hơn, cho bài hát rõ ràng hơn, hay hơn. Nhưng mà những cái đuôi vẫn rất là lồng lộng và có độ sâu. Chúc các bạn thành công.